Vị trí số 9 là một chú thỏ. Chú thỏ này được sinh ra vào năm 2009 và ngay lập tức trở thành một hiện tượng lạ bởi ngoại hình ít lông của mình. May mắn thay, sau 3 tháng, những lớp lông đầu tiên của chú bật ra. Và giờ đây, chú đã có ngoại hình hoàn toàn giống với những người anh em của mình. Vị trí số 8 là một chú gấu túi. Chú gấu túi Kama này hiện đang được chăm sóc tại trại chăm sóc động vật hoang dã ở Melbourne. Chú bị mồ côi mẹ từ khi 3 tháng tuổi và được cứu sống bởi một người dân. Do thiếu dinh dưỡng và sự chăm sóc của mẹ nên thân hình chú cũng đặc biệt hơn so với anh em khác. Vị trí số 7 là một chú khỉ châu Phi. Wow! Chú khỉ có hình dạng khá đáng sợ này được tìm thấy ở châu Phi. Chú có khuôn mặt vàng ngoằn, cơ thể chỉ còn bao phủ bởi làn da loang lổ và trụi hết lông. Nguyên nhân của việc trụi lông này ban đầu được xác định là do chú mắc chứng rụng tóc như con người. Vị trí thứ 6 là một chú chuột hamster. Do rối loạn di truyền nên chú chuột hamster tên Syria này bị trụi lông toàn bộ. Vị trí số 5 là một chú tinh tinh. Theo một số nhà sinh vật, tình trạng tinh thần căng thẳng cũng là một trong những nguyên nhân khiến cho chú tinh tinh này bị rụng lông đến trụi hẳn. Vị trí số 4 là một chú chim cánh cụt. Chú chim cánh cụt hói này được phát hiện ở Trung Quốc. Và khi mới tìm thấy, chú ở trong tình trạng rất là trơ trụi. Theo nhận định của chuyên gia, một số tác nhân gây bệnh được suy đoán bao gồm mầm bệnh, sự rối loạn tuyến giáp, mất cân bằng dinh dưỡng hay do yếu tố di truyền. Vị trí số 3 là heo gầy, skinny pig. Một chú heo gầy khỏe mạnh sẽ có lớp da trơn tru, không lông cùng một số nếp nhăn xung quanh, tứ chi và vùng cổ. Chú skinny pig này có màu sắc khá đa dạng, từ đơn sắc đen hồng hay màu loang, giống màu chú chuột lan nhà. Vị trí số 2 là một chú sóc. Theo các nhà nghiên cứu, chú sóc này bị rụng lông toàn bộ do mắc phải căn bệnh liên quan đến bọ ve. Vị trí cuối cùng là một chú vẹt. Chú vẹt Oscar này mắc phải căn bệnh hiếm gặp khiến cho lông không phát triển bình thường và gây khó chịu. Bởi vậy mà chú đã tự vặt hết lông của mình, trừ một nhúm lông trên đầu do mỏ không thể vươn tới.